Chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh YouTube channel của mình. Mình tên là Chi Nguyễn, là tiến sĩ giáo dục tại Mỹ và là tác giả của blog The Present Writer. Trong hơn 4 năm kể từ ngày mình bắt đầu blog thì một câu hỏi mình nhận được nhiều nhất là làm sao để tạo một blog chuyên nghiệp, làm sao để có thể tạo được một blog trông giống như là The Present Writer. Bởi vì rất nhiều bạn đọc có cảm hứng để viết blog từ The Present Writer và cũng như là thích cái thiết kế tối giản, dễ nhìn của The Present Writer. Vì vậy là mọi người hỏi mình rất là nhiều về cách lập blog. Mình cũng cố gắng trả lời các câu hỏi của các bạn. Tuy nhiên thì làm blog thì có rất nhiều cái nhỏ, những cái chi tiết lặt vặt mà nó liên quan đến tổng thể cả một quá trình. Do vậy mình cảm thấy rằng là dễ dàng hơn nếu mà mình chia sẻ với các bạn qua video, qua hình ảnh, để các bạn có thể theo dõi từng bước một để lập một blog chuyên nghiệp hoàn chỉnh. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn từng bước một qua hình ảnh, và cũng như là mình sẽ thực hiện từng bước trên máy tính của mình. Video này thì cũng kèm với một blog mình đăng ở trên The Present Writer. Bạn có thể vào trang thepresentwriter.com/tạo/blog. Trong blog mình có những cái đường link dẫn đến những cái website mà mình nói ở trong video này. Vì vậy các bạn không phải ghi chú hay là cũng không phải ghi nhớ những cái đường link hay là những cái tên website mà mình giới thiệu, bởi vì tất cả những thông tin cần thiết mình đã cho vào blog post của mình rồi. Vì vậy bạn hoàn toàn có thể theo dõi video này và cùng với cái bài viết trên blog của mình để thực hiện trang blog của bạn một cách rất dễ dàng. Mình bắt đầu nhé. Theo mình thì có 5 bước đơn giản để thực hiện một blog chuyên nghiệp hoàn chỉnh. Bước thứ nhất là chọn tên miền hay còn gọi là domain name cho blog của bạn và kết nối cái domain name đó với trang hosting, là nơi mà quản lý các hoạt động ở trên website của bạn. Tại sao hai việc đó nên đi cùng với nhau? Là bởi vì tới đây mình sẽ giới thiệu cho các bạn một trang hosting mà bản thân mình sử dụng cho The Present Writer, cũng như một cái trang cá nhân khác có tên là chinguyen.education, và một số trang bằng tiếng Việt và tiếng Anh khác mà mình đã sử dụng, và mình đều sử dụng trên hosting của Bluehost. Và khi mà bạn sign up Bluehost qua đường link của mình sẽ để ở phía dưới phần description, cũng như là ở cái đường link cái blog post mà mình post ở trên trang thepresentwriter.com. Thì nếu mà bạn sử dụng cái đường link của mình thì bạn sẽ có free domain name trong 1 năm đầu, tức là hoàn toàn miễn phí trong năm đầu của bạn. Điều này thì rất có lợi cho bạn, bởi vì là nếu mà bạn mua domain ở nơi khác và kết nối Bluehost thì cũng được. Nhưng mà nếu bạn chưa có domain thì đây là cách mà bạn có thể tiết kiệm được domain name trong cả 1 năm đầu. Lợi ích thứ hai của việc set up qua Bluehost thì bạn sẽ có free SSL. Nếu bạn chưa biết SSL là gì thì nó đơn giản là, ví dụ khi mà bạn vào một số website á, và nó ghi ở trên cái đường link là not secure, tức là nó không an toàn, bởi vì những cái website này họ không có SSL certificate. Nhưng mà nếu mà bạn sign up qua Bluehost thì người ta sẽ cung cấp free SSL certificate cho bạn. Tức là khi mà người khác mà click vào cái đường link trang web của bạn thì sẽ hiện ra cái dấu khóa, cũng giống như là mình có ở The Present Writer như thế này. Thì cái cách này thì nó làm cho trang web của bạn trở nên chuyên nghiệp, an toàn hơn. Ngoài ra lợi ích nữa của Bluehost thì như bạn thấy rằng họ có thể cho mình one click WordPress install, tức là có thể kết nối được với WordPress một cách vô cùng dễ dàng. WordPress là nền tảng mà mình sử dụng cho The Present Writer, cho chinguyen.education và cho tất cả các cái trang mà mình đã từng làm một cách chuyên nghiệp bằng cả tiếng Việt và tiếng Anh. Thì hiện nay có rất nhiều nền tảng miễn phí và cũng như là những nền tảng mà nó có thể dễ dàng sử dụng hơn WordPress. Nhưng mà sau rất nhiều năm sử dụng rất nhiều các nền tảng khác thì mình đều quay lại với WordPress, bởi vì là WordPress nó cho phép mình có thể customize, mình có thể thay đổi những cái mà mình không thích. Có thể thời gian đầu mình sẽ phải học một chút để mình sử dụng WordPress được tốt hơn, nhưng mà mình sẽ giới thiệu cho bạn một số plugin mà có thể làm cho cái việc thiết kế trang web của bạn được vô cùng dễ dàng. Một điều đặc biệt nữa là nếu mà bạn sign up cho Bluehost qua đường link của mình thì bạn sẽ có discount, chỉ cần phải trả $3.95 một tháng cho chi phí hosting của bạn. Đây là một chi phí rất là thấp, nó chưa đến 100.000 tiền Việt cho hẳn 1 tháng để làm một blog chuyên nghiệp. Thêm nữa là Bluehost cũng có chương trình 30-day money back guarantee, tức là trong vòng 30 ngày nếu mà bạn không thích Bluehost hay là cũng không muốn làm blog nữa thì bạn có thể yêu cầu hoàn tiền và họ hoàn tiền cho bạn 100%. Vì vậy mình cảm thấy gần như là không có gì để mất. Tại sao không bắt đầu blog với Bluehost ngay từ bây giờ? Bước đầu thì bạn có thể nhấn Get Started. Ở đây thì Bluehost sẽ cho bạn một số lựa chọn tùy vào nhu cầu của bạn mà chọn cái gói nào phù hợp với mình. Gói nào tất nhiên càng advanced thì nó sẽ càng đắt hơn. Nhưng mà đối với mình ấy, bản thân mình ở blog hơn 4 năm nay và làm rất nhiều trang web khác thì mình cảm thấy là cái gói basic ấy,
chỉ có 3 đồng 95 một tháng là nó hoàn toàn có thể đáp ứng đủ các nhu cầu cơ bản nhất của việc viết like và cũng như là việc post những cái như CV, portfolio, media trên trang web của bạn. Do vậy là mình có thể bắt đầu với việc chọn gói basic. Bạn chỉ cần nhấn select. Tiếp đến thì họ sẽ cho bạn chọn cái domain name, tức là cái tên miền của bạn. Ở phần này nếu bạn chưa có domain thì bạn có thể click vào phần Create a new domain. Thì như mình đã nói thì đối với Bluehost và cũng như với đường link sign up của mình thì bạn có thể có domain 1 năm đầu free. Vậy nếu mà bạn chưa có domain thì đây là cách rất là dễ để bạn có thể có free domain. Nhưng mà nếu mà bạn có domain sẵn rồi thì bạn có thể connect cái domain của bạn và dùng cái use a domain you own. Cái này thì mình đã từng làm rồi, rất là đơn giản. Bạn chỉ cần ghi cái domain của bạn vào đây, chỉ trong vòng mình nghĩ là 1-2 phút là có thể connect vào Bluehost rất dễ dàng. Nhưng mà với tinh thần của video là mình khởi đầu, do vậy mình sẽ create a new domain. Mình có thể tạo một cái tên bất kỳ, ví dụ như là làm blog cùng chi.com. Mình click next. Ok, thì cái này người ta nói là làm blog cùng chi.com thì available để cho mình lấy. Từ đây thì bạn chỉ cần ghi lại cái thông tin cá nhân của mình để có thể đăng ký domain này. Sau khi bạn điền thông tin cá nhân thì họ sẽ hỏi là bạn muốn chi trả cái chi phí này trong vòng bao nhiêu lâu. Dưới đây thì có một số lựa chọn. Nếu mà bạn chọn 36 tháng, tức là cái thời gian càng nhiều thì mình sẽ có giá nó càng lợi, tức là 3 đồng 95 một tháng. Nhưng mà nếu mà bạn chưa muốn cam kết lâu dài thì bạn cũng có thể bắt đầu với 12 tháng, tức là 5 đồng 95 một tháng. Mình có thể chọn, ví dụ mình chọn 12 tháng. Tiếp đó thì họ hỏi những cái thông tin ngoài lề là mình có muốn làm domain privacy hay là code guard basic hay không. Cá nhân mình thì cảm thấy những cái chi phí này là không thực sự cần thiết, hoặc là nếu mà mình cần nó thì mình có thể thêm vào sau này. Do vậy là mình sẽ click bỏ những cái này. Tới đây là phần mà mình sẽ cho tài khoản ngân hàng của mình vào đây để chi trả cho những chi phí phía trên. Như bạn đã thể thấy là mình có 33% off sử dụng cái đường link của mình cung cấp và tổng chi phí là 71 đô 40. Mình sẽ cho thông tin cá nhân của mình vào đây. Ok, vậy là bước đầu tiên mình đã hoàn thành rồi. Và mình sẽ chỉ cần nhấn vào Create Account. Mình sẽ phải tạo password cho blog, làm blog cùng chi.com. Và đây mình có thể login vào tài khoản của mình. Tiếp đến phần thứ hai là mình sẽ kết nối website của mình với WordPress. Do vậy mình có thể skip những cái bước này khi mà họ hỏi về website của mình biết là mình sẽ kết nối tiếp theo. Như vậy là mình đã xong bước thứ hai, tức là bước này họ sẽ tự kết nối cho mình vào WordPress một cách vô cùng dễ dàng. Vậy bước này mình chỉ cần nhấn vào WordPress. Wow, và đây là trang WordPress blog rất quen thuộc với mình ở The Present Writer. Tức là với bước thứ hai thôi là bạn đã có một blog chuyên nghiệp rồi. Tuy nhiên là vì website của mình còn mới cho nên là mình sẽ phải cài thêm theme. Theme nói ngắn gọn là cái thiết kế, là cái design của website của bạn. Làm sao để bạn có thể có một website thân thiện với người dùng và hợp với tính cách cũng như là sở thích và style của bạn. Vì vậy mình sẽ đến với bước thứ ba là tạo theme cho blog. Đối với phần này thì mình sẽ chia sẻ hoàn toàn 100% cái theme mà mình sử dụng cho The Present Writer. Tức là nếu mà bạn muốn tạo một trang web y hệt như The Present Writer thì bạn có thể, mình không hề giấu giếm một điều gì hết. Tuy nhiên thì mình cũng sẽ cập nhật cho bạn một cái theme nữa mà mình nghĩ là tương đối dễ sử dụng hơn và dễ cài hơn cái theme của mình. Trước hết đối với The Present Writer thì ở thời điểm mình bắt đầu blog vào năm 2016 thì tất cả mọi người, tất cả những blogger chuyên nghiệp đều sử dụng Genesis. Họ đều sử dụng Genesis là parent theme, tức là một cái theme cơ bản chạy ở nền, và một cái child theme nữa, tức là một cái theme nhỏ hơn để chạy phía trên để cho cái việc mà thiết kế blog được ổn định và chuyên nghiệp hơn. Do vậy nếu bạn muốn tạo một trang y hệt như The Present Writer thì bạn có thể vào đường link của Studio Press để mua Genesis và một cái child theme nữa. Tất cả đường link mình đều để ở trong bài viết của mình và dưới video này. Thứ nhất mình sẽ phải mua cái Genesis Framework. Sau khi mua cái Genesis Framework Package này thì bạn sẽ phải mua thêm một cái child theme nữa. Và cái theme mà mình chọn cho The Present Writer là Modern Studio. Đó là hoàn toàn thông tin về theme của The Present Writer.
Tuy nhiên như mình đã nói thì thời gian gần đây thì công nghệ phát triển hơn và mình cũng cập nhật hơn nhiều theme mới, rẻ hơn, tiện dụng hơn. Do vậy là nếu mà có một cái cách nào dễ hơn nữa thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái theme mà mình thấy là tương đối gần với The Present Writer và giá rẻ hơn. Đó là những cái theme ở trên Superb Theme. Thì cái theme mà mình đã từng sử dụng là Minimalist Blogger. Bạn có thể click vào để xem demo của cái theme này. Như bạn có thể thấy là cái theme này có rất nhiều tính năng và cái giao diện nó tương đối gần với cái theme mà mình có The Present Writer. Tất cả đường link để mua cái theme này thì mình đã đều để ở trong bài viết ở blog. Ok, vậy là mình đã gần xong rồi. Việc tiếp theo nữa là mình chỉ cần kết nối cái theme của mình vào với trang WordPress. Cách làm thì vô cùng đơn giản. Bạn chỉ cần click vào phần Appearance và chọn Theme. Ở đây thì bạn có thể thấy là WordPress họ cũng có một số theme miễn phí cho bạn. Nhưng mà theo quan điểm của mình ấy, nếu mà bạn muốn làm blog chuyên nghiệp và muốn customize, muốn thay đổi nhiều ấy, thì mình nên mua cái theme mà nó có nhiều tính năng hơn là free theme. Bởi vì là nhiều khi cái theme miễn phí nó rất là hạn chế nhiều tính năng. Bạn cũng có thể tìm hiểu thêm những cái theme phía dưới. Nhưng mà nếu mà bạn đã mua theme như là mình rồi ấy, thì bạn có thể kết nối theme với WordPress bằng cách click vào Upload và Upload Theme. Sau khi mình đã có cái phần theme Activate thì mình ấn vào Customize. Đây là chỗ mình có thể thay đổi design, thêm tên trang của mình vào đây. Ví dụ như làm blog cùng Chi chẳng hạn. Phần này thì hoàn toàn phụ thuộc vào thẩm mỹ của bạn và bạn có thể thiết kế trang web của mình theo ý mình muốn. Tuy nhiên nếu bạn có vấn đề gì trong quá trình thực hiện trang web thì bạn hoàn toàn có thể liên hệ với những đơn vị mà mình đã mua website, mua cái theme này. Họ có thể trả lời cho bạn một cách rất dễ dàng bởi vì họ chính là người tạo ra những cái theme này. Ok, vậy đến bước thứ tư mình sẽ cài plugin. Plugin thì hiểu một cách đơn giản là như kiểu những cái app ở trong điện thoại ấy. Ví dụ như là cái blog của mình là một cái điện thoại thì plugin là những cái app, những cái ứng dụng thông minh để nó có thể sử dụng cái điện thoại hay cũng như cái blog của mình được tiện dụng hơn, thông minh hơn. Để có thể tìm plugin thì bạn chỉ cần click vào plugin và add new. Ở dưới đây thì WordPress sẽ giới thiệu cho các bạn một số plugin quan trọng nhất, nhiều người sử dụng nhất. Nếu mà bạn muốn cài plugin nào thì bạn chỉ cần ấn Activate là nó sẽ cài vào trong phần plugin của mình. Trong video này mình sẽ giới thiệu cho các bạn 4 plugin mà theo mình là vô cùng quan trọng để các bạn có thể chạy blog một cách an toàn, hiệu quả và thân thiện với người dùng. Plugin thứ nhất mà mình nghĩ là cần thiết gọi là Akismet Anti-Spam. Đây là plugin mà nó ngăn chặn những cái comment spam đến với blog của bạn. Ban đầu khi mình mới làm blog thì mình nghĩ là chẳng có cái spam nào vì mình có mới. Nhưng một ngày mình tỉnh dậy mình thấy hơn 400 cái comment spam và nó có những cái đường link độc, đường link rác để mà nếu mình click vào thì nó sẽ nhiễm virus vào trang web của mình cũng như là vào máy tính của những người đọc của mình. Do vậy là rất quan trọng là bạn phải cài cái Akismet Anti-Spam này và activate nó để cho blog của mình được bảo vệ. Cái plugin thứ hai mà mình rất khuyên bạn nên cài đó là Yoast SEO. SEO là gì? SEO là từ viết tắt cho Search Engine Optimization, tức là những cái mà mình làm cho website của mình làm sao để Google có thể nhận diện. Khi mọi người mà tìm kiếm từ khóa trên Google thì Google sẽ giới thiệu cái trang web của bạn cho người ta để khớp với cái từ khóa đó. Thì tất cả những cái điều này bạn có thể làm đối với Yoast SEO. Trong vòng 4 năm thì có rất nhiều bạn email cho mình nói rằng là các bạn tìm được blog The Present Writer là vì search Google, tất cả là đều nhờ vào SEO. Do vậy đây là một cái plugin rất cần thiết nếu mà bạn muốn làm blog chuyên nghiệp và lâu dài. Plugin thứ ba mà mình mới giới thiệu cho các bạn có tên là Monster Insight. Thì Monster Insight thì nó có nhiệm vụ là nó sẽ theo dõi cái traffic vào trong cái website của bạn, tức là xem bao nhiêu người sử dụng, họ ở đâu, họ thay vào thời điểm nào, bài viết nào họ thích nhất. Đối với những người làm website chuyên nghiệp thì đây là thông tin rất quan trọng bởi vì là bạn cần biết người dùng của bạn thích cái gì, vào thời điểm nào, bài viết nào họ thích để mình có thể dựa vào những thông tin đó để cải thiện blog của mình, cải thiện website của mình được tốt hơn cho người dùng, cho độc giả của mình. Plugin cuối cùng mà mình nghĩ là vô cùng quan trọng đối với những ai mà muốn xây dựng website, đặc biệt là xây dựng cái website có homepage, là một trang chủ khác đối với trang blog, đó là Elementor.
Như bạn đã thấy thì Elementor cho phép bạn có thể customize, có thể drag những cái hộp vào trong cái trang web của bạn một cách rất dễ dàng. Elementor thì hoàn toàn là miễn phí. Tuy nhiên nếu bạn muốn thêm những cái tính năng đặc biệt hơn, những cái tính năng chuyên nghiệp hơn thì mình sẽ phải trả phí. Mình có đường link để dẫn đến cái Elementor ở trong trang blog của mình. Đó là 4 plugin mà theo mình là cần thiết để bắt đầu một blog chuyên nghiệp. Tất nhiên bạn sẽ phải sử dụng thử nghiệm một chút để xem là plugin nào phù hợp với theme của mình cũng như là nhu cầu của mình, và đọc thêm review xem là mình có nên cài thêm những cái plugin nào để hỗ trợ cho việc thiết kế cũng như là việc viết blog của mình. Và điều này dẫn đến bước thứ 5, cũng là bước cuối cùng của việc tạo một blog chuyên nghiệp, đó là thử nghiệm. Thử nghiệm là gì? Có nghĩa là khi bạn bắt đầu blog rồi thì bạn có thể bắt tay vào để thử nghiệm viết lách. Ví dụ bạn có thể viết những cái post và xem là cái thiết kế ở trong cái post như thế nào, có phù hợp với mình hay không. Bạn sẽ publish thử xem là cái post mình viết ra thì trên toàn thể trang web của nó như thế nào. Cũng như là ví dụ bạn tạo ra những cái trang mạng xã hội, social media cho blog của mình thì bạn cũng muốn cài một số plugin để cho người dùng có thể share bài của bạn, hoặc là vào Facebook của bạn, hoặc là xem trang Instagram của bạn. Những cái plugin này có rất nhiều trên WordPress. Tuy nhiên thì phải qua quá trình thử nghiệm thì bạn mới biết là cái plugin nào nó phù hợp với cái thiết kế của từng cái theme của mình. Bởi bản thân mình cũng thấy thôi, có những cái plugin mà mình rất là thích đối với cái theme này, nhưng mà khi nó mang vào, nó áp vào cái theme khác thì nó không phù hợp với cái thiết kế của theme đó. Cho vậy là mình sẽ phải có một quá trình mình thử nghiệm, mình phải viết bài rồi mình sẽ chạy blog như là chạy thử nghiệm thì mình mới có thể tạo ra được một blog hoàn hảo như ý mình muốn. Ok, vậy đó là 5 bước cơ bản để bạn có thể làm một blog chuyên nghiệp thành công. Như các bạn có thể thấy là việc tạo một blog chuyên nghiệp cũng không thực sự quá khó khăn. Bản thân mình không phải là một coder và mình cũng không thuê người thiết kế chuyên nghiệp, nhưng mà mình đã tạo blog The Present Writer và chạy khá là ổn định trong vòng 4 năm liền. Mình cũng tạo thêm rất nhiều trang web bằng tiếng Anh và tiếng Việt với nhiều thiết kế khác nhau. Trong những năm qua thì mình cảm thấy rằng là bạn hoàn toàn có thể làm một cách dễ dàng qua WordPress hoặc qua Bluehost và qua những cái tool mà mình đã giới thiệu cho các bạn ở trong video này. Tới đây mình cũng dự định làm thêm một số video về những cái kinh nghiệm làm blog của mình trong 4 năm qua, những cách làm sao để viết tốt hơn, viết đều đặn hơn, làm sao để thu hút nhiều bạn đọc hơn đến với trang của mình. Nếu mà các bạn cũng quan tâm về những đề tài này thì hãy click theo dõi kênh YouTube của mình để cập nhật thông tin mới nhất. Chào mọi người và cảm ơn mọi người đã theo dõi. Hoạt động chính bao nhiêu tiền đô như Việt nhỉ? Không đô. How much is 3.95 to VND USD. Okay.